Xin chào các bạn. Đối với các cái sản phẩm tài chính ấy thì phần lớn thời gian thị trường nó không có xu hướng mạnh, nó thường là đi ngang, còn gọi là sideways. Lúc này nó sẽ khiến cho các trader kiên nhẫn bị thử thách. Đối với những trader hiểu cấu trúc sideways ấy, thì giai đoạn này lại chính là một cái giai đoạn mà họ có những cái chiến lược rõ ràng và giao dịch hiệu quả nhất. Họ có thể mua đáy bán đỉnh trong vùng giá tích lũy. Cái vùng giá tích lũy thì thường nó sẽ có dạng một cái hình chữ nhật như thế này. Và trong video này chúng ta sẽ cùng phân tích sâu về mô hình chữ nhật, cách nhận diện chuẩn, chiến lược giao dịch trong vùng sideways và cách xử lý khi phá vỡ xảy ra. Đây sẽ là những cái thông tin rất hữu ích cho các bạn trong quá trình giao dịch đấy ạ. Cùng theo dõi nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên cùng tìm hiểu mô hình chữ nhật là gì. Mô hình chữ nhật tiếng Anh của nó là rectangle. Nó là một cái mô hình giá tiếp diễn hoặc là tích lũy. Khi này thì giá nó sẽ dao động giữa một vùng kháng cự ngang và một vùng hỗ trợ ngang, tạo thành cấu trúc giống như là hình chữ nhật. Đặc điểm quan trọng ở đây đó là giá nó sẽ có ít nhất 2 lần chạm vào vùng trên và 2 lần chạm vào ngưỡng cản dưới. Càng nhiều lần kiểm tra vùng giá mà chưa phá vỡ thì vùng đó càng mạnh. Câu hỏi đặt ra đó là tại sao nó lại có một cái vùng giá đi ngang như vậy? Lý do của việc này đó là nó có sự cân bằng giữa cung và cầu. Khi thị trường đang đi lên, nó gặp một cái lực lượng bán ở đây. Lực lượng bán này sẽ đẩy giá xuống vùng hỗ trợ. Và khi xuống vùng hỗ trợ này thì nó sẽ gặp lực mua. Kết quả là thị trường lặp đi lặp lại giữa vùng mua và vùng bán như thế này. Đây chính là cơ sở cho chiến lược mua đáy bán đỉnh. Với mô hình chữ nhật này thì các bạn có thể giao dịch với các chiến lược khác nhau. Phổ biến ở đây chúng ta sẽ có hai cái chiến lược như thế này. Chiến lược thứ nhất đó là mua đáy bán đỉnh. Thường nó sẽ được áp dụng khi mà thị trường rõ ràng sideways, không có tin tức lớn sắp xảy ra. Và cái biên độ dao động ở đây này thì nó phải đủ rộng để có thể có một cái tỷ lệ risk reward tốt. Trước tiên nói về điểm để thực hiện lệnh buy. Thì chúng ta sẽ thực hiện lệnh buy khi mà giá nó chạm vào cái vùng phía dưới này. Giá nó đập vào phía trên, đi xuống phía dưới, chạm vào cái vùng hỗ trợ này. Và ở vị trí này nó tạo ra những cái tín hiệu đảo chiều. Ví dụ như là nến pin 3, engulfing hoặc là có phân kỳ giá SI. Chúng ta sẽ thực hiện một cái lệnh buy tại vị trí phía dưới đây. Và khi buy tại vị trí này thì chúng ta sẽ đặt stop loss ở phía dưới cái vùng hỗ trợ này một đoạn. Tùy thuộc vào việc bề rộng của cái hình chữ nhật này nó như thế nào mà chúng ta sẽ có cái tỷ lệ stop loss ở phía dưới đây tương ứng. Thì có thể là 20, 30 hoặc là 50 pip tùy vào từng tình huống nhé. Đối với những cái sản phẩm biến động ít như là euro đô la thì cái khoảng stop loss có thể nó sẽ nhỏ hơn một chút. Thế còn đối với những cái sản phẩm biến động mạnh như là vàng thì cái khoảng stop loss nó sẽ xa hơn. Vị trí take profit nó sẽ là cái vị trí gần với cái vùng kháng cự ở phía trên. Các bạn có thể đặt dưới cái vùng kháng cự này một chút để cho cái độ an toàn nó cao hơn. Cũng có thể là giá nó vượt lên cao nhưng mà chúng ta sẽ để thấp hơn cái mức này để có được một cái sự take profit an toàn. Ngược lại với đó thì chúng ta cũng hoàn toàn có thể thực hiện những cái lệnh bán khi mà giá nó đi lên chạm vào cái vùng kháng cự. Ở đây thì các bạn thấy này, ví dụ chỗ này nhá, nó đã chạm vào cái vùng kháng cự ở phía trên lần thứ nhất, lần thứ hai. Và ở phía dưới thì nó đi xuống này. Đấy, nó đi xuống này, nó chạm vào ở đây cũng là lần thứ hai rồi. Và tiếp theo đó nó đi lên như thế này. Thì khi giá nó đi lên, nó chạm vào cái ngưỡng ở phía trên như thế này thì các bạn hoàn toàn có thể thực hiện một cái lệnh bán tại vị trí này. Và cũng tương tự như là lệnh mua thôi. Khi mà bán ở đây chúng ta sẽ đặt stop loss ở phía trên này một chút. Và take profit thì chúng ta sẽ đặt ở phía dưới đây. Đấy, trên cái ngưỡng hỗ trợ này một số pip nhất định. Chiến lược giao dịch thứ hai đó là chiến lược giao dịch phá vỡ. Cái vùng hình chữ nhật này nó sẽ không tồn tại mãi mãi, sớm hay muộn thì nó cũng sẽ bị phá vỡ. Và khi breakout xảy ra thì chúng ta sẽ thực hiện những cái lệnh giao dịch thuận theo cái hướng mà nó breakout. Và thường ấy, cái điểm breakout này, khối lượng giao dịch của sản phẩm sẽ tăng lên. Chúng ta chờ đợi để có một cái cây nến đóng cửa rõ ràng ngoài cái vùng hình chữ nhật này. Và giao dịch ở đây thì chúng ta sẽ có thể vào lệnh theo hai cách. Cách thứ nhất đó là chúng ta sẽ vào lệnh ngay khi mà giá nó vừa mới hình thành xong cái cây nến breakout ra bên ngoài. Tức là trong cái tình huống này chúng ta sẽ mua ngay ở cái cây nến thứ hai đây ạ. Cây nến thứ hai ngay khi mà nó bước ra khỏi cái vùng rectangle đấy. Thế còn cái cách vào lệnh thứ hai an toàn hơn đó là chúng ta sẽ chờ đợi giá nó đi lên và nó backtest lại. Giá đi lên một đoạn rồi, nó quay trở lại, nó kiểm tra lại cái vùng rectangle. Chúng ta sẽ chờ đợi để thực hiện một cái lệnh mua tại vị trí này. Hoặc là thấp hơn cái vùng cản ở phía trên của cái hình chữ nhật này một chút. Đấy, ví dụ cái đường cản nó như thế này, đường màu đỏ đấy ạ. Thì chúng ta sẽ đặt mua ở phía dưới cái đường màu đỏ này.
Đối với những cái tình huống thực hiện lệnh mua hoặc là lệnh bán với cái khu vực rectangle này, chúng ta sẽ đặt vị trí slot ở phía bên kia của cái vùng rectangle. Về lý thuyết nó là như thế. Tuy nhiên, ví dụ nhá, ở đây này, khi mà chúng ta thực hiện một cái lệnh mua ấy, thì chúng ta hoàn toàn có thể đặt slot ở phía dưới cái vị trí này. Lý do là bởi vì trong cái quá trình mà giá của sản phẩm nó đi lên như thế này, thì các bạn vẽ thêm cho tôi một cái đường trendline ở phía bên này. Và với cái đường trendline ở đây thì các bạn thấy cái vị trí này, mặc dù ở đây nó sẽ là một cái vị trí đáy ở cái khung nhỏ hơn thôi. Giá nó đi lên này, rồi nó đi xuống này. Các bạn vào khung thời gian nhỏ hơn thì sẽ thấy vị trí này nó sẽ là một cái vị trí đáy của một cái trendline tăng. Và khi chúng ta thực hiện một cái lệnh mua tại vị trí này thì chúng ta hoàn toàn có thể đặt vị trí slot ở phía dưới cái đáy này một chút. Thay vì chúng ta đặt phía dưới của cái vùng rectangle này thì chúng ta sẽ đặt phía dưới cái vị trí đáy này. Và take profit thì chúng ta sẽ kỳ vọng là giá nó sẽ đi được một cái khoảng bằng đúng chiều rộng của cái phần rectangle đấy ạ. Các bạn vẽ một cái đường thẳng đứng này từ vị trí này đến vị trí này. Sau đó các bạn kéo cái đường đó lên phía trên và chúng ta sẽ kỳ vọng giá nó đi lên phía trên đây ạ. Đấy nó sẽ là cái kỳ vọng đầu tiên thôi. Thế còn các bạn cũng hoàn toàn có thể để lại một phần lệnh. Ví dụ giá nó đi lên vị trí này, các bạn chốt một nửa thôi. Còn lại các bạn sẽ dịch slot lên trên vị trí mà các bạn đã thực hiện cái lệnh mua. Sau đó cứ để giá nó chạy. Và khi nào có những cái tín hiệu đảo chiều thực sự rõ ràng, các bạn mới tiến hành chốt cái lệnh mua tại vị trí này. Đối với lệnh bán các bạn cũng thực hiện hoàn toàn tương tự như vậy. Nhìn chung là take profit ấy, thì nó sẽ theo nhiều những cái phương án khác nhau tùy từng người thôi ạ. Để giúp cho các bạn có một cái kết quả giao dịch tốt hơn ấy, thì ở đây tôi nêu ra những cái sai lầm phổ biến mà các trader hay mắc phải. Sai lầm thứ nhất đó là vẽ rectangle hay là vẽ hình chữ nhật khi mà thị trường đang có xu hướng mạnh. Ví dụ đây, thị trường nó đang có một cái xu hướng mạnh là đi lên như thế này. Giá nó vừa mới hình thành một cái khu vực phân vân như thế này, chúng ta đã nhanh chóng vẽ một cái hình chữ nhật ở đây. Và khi giá nó đi lên, nó chạm vào phía trên của cái hình chữ nhật mà các bạn đã vẽ ra, các bạn thực hiện một cái lệnh bán tại vị trí này. Đó. Và ngay sau khi các bạn thực hiện cái lệnh bán này thì cái lệnh của các bạn nó đã bị thua lỗ rồi. Đấy thì các bạn rất là lưu ý nhé, chúng ta cần phải nhìn vào một cái xu hướng chung của thị trường, xem nó có phải đang là một cái xu hướng mạnh hay là không. Nếu như nó đang có một cái xu hướng mạnh như thế thì chúng ta phải rất là cẩn thận. Và ở đây này, để mà có thể đánh giá được nó là một cái hình chữ nhật hay không ấy, thì ít nhất là giá nó phải chạm phía trên và phía dưới của cái phần hình chữ nhật đó là 2 lần. Bắt đầu ở những cái tình huống phía sau đó chúng ta mới thực hiện các cái lệnh giao dịch. Sai lầm thứ hai đó là vào lệnh giữa vùng sideways. Ở một cái vùng sideways như thế này, các bạn quá tin tưởng vào cái việc là giá nó vừa mới đi lên phía trên rồi thì nó sẽ còn đi xuống phía dưới để chạm vào cái biên dưới của cái hình chữ nhật như thế này. Thế thì khi mà các bạn nghĩ như thế, giá nó đã đi xuống một đoạn rồi. Trước đó thì các bạn không theo dõi thị trường nên là cái tình huống này các bạn không thực hiện được một cái lệnh bán. Các bạn thấy giá nó đi xuống phía dưới này rồi, các bạn mới thực hiện một cái lệnh bán tại vị trí này chẳng hạn. Đấy, thì rất là nhiều những cái tình huống đó là giá nó hoàn toàn có thể đi lên nữa và lúc này cái lệnh bán của chúng ta nó sẽ bị thua lỗ. Và khi chúng ta thực hiện một cái lệnh bán tại vị trí phía dưới này thì cái khoảng slot nó cũng sẽ rộng hơn, dẫn đến cái tỷ lệ risk-reward của cái lệnh giao dịch chúng ta nó sẽ không tốt. Đó, thế thì ở đây chúng ta cần phải tuân thủ một cái kỷ luật, đó là chúng ta chỉ giao dịch khi mà giá nó chạm vào cái bên trên hoặc là bên dưới của cái hình chữ nhật thôi. Chứ chúng ta sẽ không giao dịch những cái lệnh ở phía dưới này. Đấy, tỷ lệ risk-reward nó sẽ không tốt chút nào. Sai lầm thứ ba đó là khi giao dịch chúng ta không đặt stop loss. Rõ ràng quá trình giao dịch chúng ta không đặt stop loss nó sẽ rất nguy hiểm cho tài khoản rồi. Cái điều này thì với bất kỳ một cái chiến lược nào cũng thế thôi. Chúng ta giao dịch, chúng ta phải có kế hoạch cắt lệnh khi mà giá nó không đi đúng xu hướng mà chúng ta đã phân tích. Sai lầm thứ tư đó là không chú ý đến tin tức. Trong trường hợp có những cái tin tức mạnh và giá nó đã tiếp cận đến gần cái vùng biên trên hoặc là biên dưới của hình chữ nhật rồi, thì rất có thể có những cái tình huống giá nó vọt lên hoặc là vọt xuống phá khỏi cái hình chữ nhật. Thành ra là nếu như chúng ta thực hiện giao dịch theo cái chiến lược mua đáy bán đỉnh, cái cách giao dịch thứ nhất đấy ạ, thì rất có thể là những cái lệnh giao dịch đó nó sẽ bị thua lỗ. Các bạn cần phải rất là cảnh giác với tình huống này. Sai lầm thứ năm đó là giao dịch khi mà biên độ quá hẹp. Với một cái hình chữ nhật có cái biên độ giao dịch quá hẹp như là tình huống này chẳng hạn, thế thì cái việc mà chúng ta thực hiện một cái lệnh bán khi giá nó chạm vào phía trên hoặc là mua khi giá nó chạm vào cái vùng phía dưới, tỷ lệ risk-reward của các cái lệnh giao dịch nó sẽ không tốt chút nào. Và khi nó tích lũy trong một cái vùng biên độ hẹp như thế này thì cái khả năng mà giá nó bứt phá lên rất cao.
và lúc đó chúng ta sẽ không kịp xử lý. Cái xác suất bị thua lỗ nó sẽ cao hơn khá là nhiều so với xác suất thắng với những cái tình huống hình chữ nhật nhỏ như thế này. Một cách hiểu khác đối với cái sai lầm này đó là các bạn không nên giao dịch ở những cái khung thời gian quá nhỏ. Khung thời gian quá nhỏ, mặc dù là các bạn nhìn cái biểu đồ sản phẩm này nó dao động cũng khá là to, đúng không ạ? Một cái vùng ví dụ ở đây, ở phía trên nó như thế này, phía dưới nó như thế này. Nhưng mà vì chúng ta đang quan sát ở khung thời gian nhỏ cho nên thực tế là cái khoảng biến động này nó không lớn. Đấy, thành ra là chúng ta cũng không nên giao dịch ở những cái khung thời gian quá nhỏ. Ví dụ các bạn có thể tìm đến những cái khung thời gian như là khung H1, khung H4 hoặc là khung D1 để giao dịch khi mà giá nó hình thành cái vùng hình chữ nhật như vậy. Bạn hãy nhớ ở đây, rectangle nó hiệu quả nhất khi mà biên độ đủ rộng và có cấu trúc rõ ràng. Với mô hình chữ nhật này, vì giá nó đảo chiều liên tục nên trader dễ bị quét stop loss nếu đặt quá sát. Nguyên tắc quản lý rủi ro ở đây đó là các bạn đặt stop loss phải nằm ngoài vùng nhiễu. Và các lệnh giao dịch thì cái rủi ro trong một lệnh không quá 1 cho đến 2% tài khoản. Không tăng khối lượng vì chắc chắn nó sẽ quay lại, tức là không quá tin tưởng vào mô hình. Các cái giao dịch trong lĩnh vực tài chính ấy bao giờ nó cũng chỉ là tuân theo xác suất mà thôi. Những cái xác suất thắng mặc dù cao đi chăng nữa thì nó cũng không thể chắc chắn 100% được. Cho nên các bạn hãy tuân thủ nguyên tắc về khối lượng giao dịch nhé. Trên cơ sở những cái sai lầm mà tôi đã nêu ở phần trước ấy, thì ở đây tôi nêu ra một số những cái tình huống các bạn không nên giao dịch với cái mô hình rectangle này để các bạn tham khảo. Các bạn không nên chơi với cái mô hình này khi mà gần giờ ra tiên mệnh hoặc là biên độ của vùng hình chữ nhật quá nhỏ, volume giảm dần bất thường. Và đặc biệt, cái hình chữ nhật này nó hình thành ngay sau một cái xu hướng cực mạnh mẽ. Rất dễ, đây nó là một cái mô hình tiếp diễn. Cho nên nếu như mà các bạn thực hiện một cái lệnh giao dịch ngược so với cái xu hướng chính của thị trường thì cái khả năng nguy hiểm cho tài khoản nó sẽ bị cao lên. Có thể nói mô hình hình chữ nhật đó là một trong những cái mô hình dễ hiểu, dễ xác định nhưng mà cực kỳ hiệu quả. Nếu bạn kiên nhẫn chờ giá chạm vùng vào lệnh có xác nhận, quản lý rủi ro chặt thì chiến lược mua đáy bán đỉnh trong sideways có thể mang lại lợi thế ổn định. Và đây cũng là toàn bộ những cái thông tin trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Quá trình tìm hiểu cũng như là giao dịch với mô hình này, nếu như có gì thắc mắc, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Các bạn thấy video này hữu ích thì đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký, bấm vào quả chuông bên cạnh để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành.